Nhìn đây này, tay đây này, đang còn phải chuyển nước mà vẫn phải đi dẫn nhà ép. Là bác tự nâng hẳn bằng điện. Đấy, tiện không? Chạy bằng động cơ nhá. Rất Không nhanh. phải dùng sức người, không phải dùng cơm. Vì đằng sau cánh cửa này nó là cái không gian riêng tư, còn ở phía ngoài cánh cửa kia thì nó sẽ là những không gian sinh hoạt chung. Thì mình phải khẳng định mọi người là 750 triệu chi phí hoàn thiện cho căn hộ này là hoàn toàn xứng đáng. Hello, xin chào tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Nhà Ép. Mình sẽ phải dành một lời tuyên dương dành cho Khánh Linh bởi vì mọi người biết tại sao không? Nhìn đây này, tay đây này, đang còn phải chuyển nước mà vẫn phải đi dẫn nhà ép. Đấy, Vẫn được đi làm nhà ép. Và để tuyên dương cho sự nhiệt huyết này của Khánh Linh thì ngày hôm nay mình sẽ dẫn Khánh Linh và mọi người tới tham quan một căn hộ có diện tích là 75m² tại tòa H3 Mastery Waterfront Vinhome Ocean Park 1. Và căn này nhé, bật mí mọi người là nó có chi phí hoàn thiện chỉ khoảng 750 triệu đồng thôi, với rất nhiều điều đặc biệt đang ẩn chứa chờ đợi chúng ta khám phá. Như quý vị và các bạn có thể dễ dàng nhận thấy, đây là một căn hộ được thiết kế theo phong cách hiện đại. Khi mà các kiến trúc sư của TLT Home gặp gia chủ và nhận được cái đề bài toán là phải làm thế nào để thiết kế một căn hộ mà nó phải phù hợp với cả cái bộ sofa ở sau lưng đây. Thì Khánh Linh thấy là cái không gian này như thế nào nào? Khánh Linh sau khi mà nghe anh Duy chia sẻ thì em đã hiểu là tức là thiết kế tổng thể của cả căn hộ này sẽ phải tuân theo thiết kế của bộ sofa này, và thực sự đây cũng chính là điểm nhấn của cả khu vực phòng sinh hoạt chung cũng như là cả căn hộ này luôn. Chính xác, phải nói là bộ sofa có thiết kế rất đẹp. Chủ nhà chia sẻ là họ ưng cái bộ sofa này từ lâu rồi, từ trước khi mua cái căn hộ này cơ. Thế cho nên là khi mà chọn được căn hộ này thì nhờ các kiến trúc sư của TLT Home thiết kế làm thế nào để cho nó phải phù hợp với cái bộ sofa này. Nó rất là êm và cái chất liệu của nó rất là mềm, rất là mượt. Đúng và thực rồi. Sự là trong một căn hộ với một cái diện tích không phải là quá lớn như thế này thì việc một bộ sofa có thể vừa ngồi xem tivi này, có thể vừa ngồi dùng một bữa ăn nhẹ này, hoặc là có thể nằm nghỉ ngơi sẽ là một sự lựa chọn rất là tối ưu và hợp lý. Chính xác, và bật mí cho Khánh Linh cũng như là mọi người nhé, là bộ sofa này nó có chất liệu là da bò Ý. Cho nên là khi mà chúng ta sờ vào đây này, nó có cảm giác rất là mịn, rất là mát. Không chỉ ngồi nhé, mà nằm ngủ ở đây thì cũng rất là thoải mái. Lúc nãy trước khi mà Khánh Linh tới đây, anh cũng đã tranh thủ ngả lưng một chút và phải nói là nằm có khi còn êm hơn cả giường. Làm giấc mini rồi gì. Đúng rồi, làm giấc mini. Và như vừa giới thiệu tới mọi người ở đầu chương trình thì đây là một căn hộ có diện tích chỉ rộng khoảng 75m² thôi, và nó sẽ có 3 phòng ngủ ban đầu cũng như là 2 phòng vệ sinh. Thì các kiến trúc sư của TLT Home cũng đã phải bố trí lại công năng một chút để làm thế nào đấy mà tối ưu được cái không gian cho một cái căn hộ có diện tích là 75m² thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm xem là cái phương án mà các kiến trúc sư của TLT Home đã đưa ra là như thế nào nhé. Thì đây, ngay ở phía cửa ra vào như mọi người thấy này, là chúng ta sẽ có thể tiếp cận với khu vực bếp là cái khu vực đầu tiên, cũng như là khu vực tủ để giày. Và có một cái chi tiết rất nhỏ ở đây mà Khánh Linh có thể nhìn thấy này, đó chính là cái móc treo quần áo, kiểu như là khi mà chúng ta đi về một có áo khoác có thể là treo ở đây. Treo quần áo này, treo mũ này, treo chìa khóa xe ô tô này, rất là nhiều thứ, và quan trọng là có thể gập được lại. Gập được lại rất là gọn. Đấy, với một căn hộ có diện tích nó khiêm tốn như thế này thì những cái giải pháp thông minh là rất cần thiết. Và như mọi người thấy thì với cái chi phí mà 750 triệu để mà hoàn thiện một căn hộ 75m² như thế này thì rõ ràng là chúng ta thấy là cái chi phí này cũng rất là hợp lý. Bởi vì sao? Họ sử dụng rất nhiều các loại vật liệu đan xen với nhau, ví dụ như đây là giấy dán tường này, và đây là những cái chất liệu mà gọi là gỗ nhưng mà ở bên ngoài là bề mặt acrylic bóng gương, cho nên nó mang lại cho căn hộ này tổng thể cái vẻ rất là đẹp, sang trọng. Đấy, ngay cả cái màu gỗ ở đây này, thấy không? Đúng vậy, em rất là đồng ý với quan điểm của anh Duy. Và thực sự là chúng ta có một cái căn hộ với một cái diện tích thực sự không phải là quá lớn, nhưng mà việc chọn vật liệu cũng như là thi công làm sao cho nó thật nét, hoặc là từng cái giải pháp ấy, nó sẽ phải rất là chính xác. Ví dụ như là những cái hệ tủ kịch trần như anh Duy đang thấy đây, hoặc là từng cái chi tiết nho nhỏ thôi như là ghế để ngồi đi giày chẳng hạn. Bình thường mọi người cũng sẽ không có hay để ý lắm đâu, nhưng mà có một cái tip mà Khánh Linh cũng đã nhận ra sau hơn 5 năm làm nghề, đó chính là khi mà mình chọn ghế đi giày ấy, thì phải chọn một chiếc ghế có một cái chiều cao hợp lý để chúng ta ngồi đi giày không bị cúi quá thấp. Đúng không? Và quan trọng là cái chiếc ghế này đặt trong căn hộ này sẽ rất hợp lý. Tại vì sao? Nó có quai xách. Nếu như mình không ngồi đi giày, mình có thể xách ở chỗ khác, ngồi làm việc khác, rất là hợp lý. Wow, hợp lý luôn. Ở đây nhá, chúng ta có một cái hệ tủ có công tắc cảm biến rất là tiện. Đấy, tủ này phải nói là rất đẹp này.
Và đây, như đã vừa giới thiệu với mọi người thì đây chính là bàn đảo cũng như là khu vực bếp của căn hộ ngày hôm nay. Và có một điểm rất đáng khen ở trong căn hộ này, đó chính là khu vực bếp thì nó có lô gia phụ. Do vậy là khi mà chúng ta nấu nướng là có thể mở cái cánh cửa này ra. Đó, thì không khí nó gây mùi có thể là bay ra ngoài, nó lưu thông hơn, giúp cho cái không gian ở trong này lúc nào nó dễ chịu. Khánh Linh thấy đây là một khu bếp được thiết kế phải nói là tối ưu nhất có thể rồi, khi mà quy trình của chúng ta sẽ rất là hợp lý này. Khi mà đi chợ về, tủ lạnh ở đây, có thể bỏ thức ăn ở đây này. Bàn đảo đây. Bàn đảo ở đây, bồn rửa phía bên này. Bếp điện này, lò nướng, lò vi sóng sẽ được tích hợp ở phía bên này. Hai hệ tủ bếp kịch trần có tủ bát này. Rất là nhiều ngăn kéo để có thể để nồi, niêu, xoong, chảo, đũa, thìa. Đấy là những cái phần mà Khánh Linh có thể phát hiện ra khi mà quan sát khu bếp này, đúng không? Tuy nhiên thì cũng có một số điểm mà chúng ta rất đáng lưu ý nữa mà nếu như không giới thiệu thì chắc mọi người không biết được đâu. Đầu tiên đó chính là giá bát tự nâng hạ bằng điện. Đấy, tiện không? Đấy, cái trường hợp này thì nó rất là hữu ích khi mà giả dụ như là người cao tuổi này hay là người có chiều cao khiêm tốn mà đứng ở trong khu bếp này thì chúng ta chỉ cần thao tác chạm. Đấy là nó sẽ tự động nâng lên hạ xuống một cách rất là nhẹ nhàng. Đây chính là cái ứng dụng thông minh mà mọi người nên áp dụng ở trong khu bếp của mọi nhà để làm sao để cho chúng ta gọi là kiểu đứng ở trong bếp mà nó tiện hơn, đúng không? Nó có nhiều cái cảm hứng hơn khi mà chúng ta nấu nướng. Chúng ta còn có cả máy rửa bát. Đây, nó cũng được đặt âm ở trong cái phần tủ bếp này. Rất là gọn. Đó, chưa hết. Tiếp tục ở đây chúng ta sẽ có thêm một chú robot hút bụi. Và cái chú robot hút bụi này thì cũng phải được tính toán rất là kỹ khi mà đặt ở đây. Thì nó cũng được nối liền với cả cái đầu cấp nước. Cho nên là nó là robot hút bụi nhưng mà nó lại kiêm luôn cả cái chức năng là lau nhà. Đấy. Và đặt ở đây thì cũng coi như là vị trí một khá là trung tâm của cái căn hộ này rồi, cho nên là nó có thể di chuyển khắp mọi nơi và nó tự động hoàn toàn. Đấy. Đấy là những cái điểm mà rất là nhỏ thôi nhưng mà họ có thể tích hợp ở trong một khu bếp như thế này để giúp cho căn hộ nó tiện nghi hơn, đúng không? Rồi. Nó thoải mái hơn. Khu bếp này thực sự là tốn nhiều chất xám quá. Đừng phân tích một lúc mà mãi mới hết nhỉ. Thôi thì bây giờ anh em mình di chuyển sang khu vực khác. À đây, nhân tiện nói thêm về cái bàn đảo này thì như mọi người thấy là thường bây giờ bàn đảo không chỉ là bàn đảo mà còn có thể là một cái bàn ăn nhẹ để khi mà chúng ta ví dụ như không cần thiết phải ngồi ăn ở bàn ăn khu bên kia ấy, mà chỉ ăn mì này, ăn đồ ăn nhanh thôi, này ăn xong dọn luôn thì ngồi ở đây rất là tiện. Đó, và cái diện tích của nó phải nói là nó rất là tối ưu trong cái không gian như thế này. Rất hay, đúng rồi. Và trong một căn hộ như thế này thì có một điều rất quan trọng, đó chính là giải pháp. Điều quan trọng phải nói 3 lần. Chúng ta sẽ không còn vách tivi cũng như là kệ tủ tivi nữa, mà thay vào đó sẽ là một chiếc tivi có thể chiếc tivi khung tranh. Đúng rồi, tivi khung tranh. Tại sao lại phải dùng tivi khung tranh thì đây cũng là một cái câu chuyện rất là hay của đơn vị thiết kế chia sẻ với anh là như thế này. Ban đầu đây là một căn hộ có 3 phòng ngủ, 2 phòng vệ sinh và cái không gian mà anh em đang đứng nó chính là một phòng ngủ này, nó được bao quanh bởi một cái bức tường kéo dài từ đây đến đây, xong rồi rẽ vào đây là chúng ta có một cái hành lang. Thì cái phòng ngủ này phải nói là nó rất bé. Phòng khách cũng bé luôn. Phòng khách cũng bé. Và đâu đó thì chúng ta sẽ phải đặt bàn ăn ở khu vực bên này. Và một gia đình mà có đến 3 phòng ngủ, có thể là 2 đến 3 thế hệ sinh sống mà ở trong không gian như vậy thì thực sự rất là bí bức, đúng không? Do vậy là các kiến trúc sư của TLT Home đã phá bỏ cái bức tường này đi, cải tạo lại không gian một chút để làm sao cho vừa đặt được một cái ghế sofa rất là lớn như thế này, mà ở bên này chúng ta lại có một cái khu vực bàn ăn rất là rộng rãi, thông thoáng, thậm chí có cả view để nhìn ra bên ngoài nữa. Đúng vậy, và anh Duy cũng có chia sẻ với cả Khánh Linh cũng như là mọi người là trước đây thì đây là một cái phòng ngủ, nhưng mà sau khi cải tạo thì đây sẽ là khu vực bàn ăn này, cũng như là kết nối với cả phòng sinh hoạt chung. Nhưng khi mà nhà có khách hoặc là có ai đó ghé thăm, chúng ta vẫn có thể là có chỗ để có thể nghỉ ngơi. Đúng rồi. Thì trong này sẽ ẩn chứa một cái giải pháp khác nữa cơ. Đúng rồi, tức là nói là cải tạo lại một phòng ngủ để biến nó thành phòng ăn thì mình cứ nghĩ là chẳng lẽ là mất đi một phòng ngủ hay sao, đúng không? Nhưng không, các kiến trúc sư của TLT Home đã có một cái giải pháp mà mình đánh giá rất cao. Để làm gì? Để vẫn tối ưu cái không gian này, chúng ta vẫn sẽ có một chiếc giường thông minh có thể nâng hạ xuống chỉ với những cái thao tác rất là đơn giản. Chạy bằng động cơ nhá, rất không nhanh. không phải dùng sức người, không phải dùng cơm để mà mở xuống. Đấy. Đây chính là giải pháp mà trong trường hợp nếu như nhà có khách đến chơi mà phải lưu trú lại qua đêm thì cũng có thể nghỉ ngơi lại ở chiếc giường này. Đó, cũng hoạt động khá là êm ái đấy chứ nhỉ?
hoạt động rất là êm ái này, motor khỏe, nhanh, và khi mà chúng ta không còn sử dụng nữa thì có thể gập lên rất là đơn giản. Đây, gập lên cũng rất là nhanh thôi. Đấy. Và quan trọng là mình không phải dùng tay. Có một số những công trình trước đây anh em mình phải dùng tay kéo. Là phải dùng tay kéo. Đúng rồi. Thì đối với những người mà ví dụ như anh em mình thì không sao, nhưng mà phải nói lại là trong nhà có người cao tuổi thì khi mà thao tác nó rất là bất tiện, đúng không? Thì đây cũng chính là một cái giải pháp rất là hay mà mọi người có thể áp dụng vào trong căn hộ của mỗi người xem sao nhé. Vì ý nghĩa thời gian gần đây thì sẽ có rất nhiều gia chủ chuyển về cái khu Mastery Waterfront này ở Ocean Park, đúng không? Và cũng có những cái căn hộ nó diện tích như thế này. Mọi người thử tham khảo cái thiết kế kiểu như thế này xem sao. Và nhân nói về thiết kế thì Khánh Linh cũng phải thực sự là thấy rất là đáng khen cho đơn vị thiết kế và thi công, bởi vì ngoài chuyện là công năng rất là tối ưu thì về mặt thiết kế cũng rất là chỉn chu, khi mà chúng ta có những cái sự kết hợp vật liệu đan xen với nhau một cách rất là khéo léo, hài hòa này, từ tông màu cho đến cái cảm giác khi mà chúng ta nhìn thấy. Ví dụ như là chúng ta sẽ có sofa da này, sàn thì sẽ là ốp gỗ xương cá này, tường thì sẽ là sử dụng giấy dán tường, và cái giấy dán tường này nó có một cái lớp nhũ vàng giúp tăng cảm giác sáng sủa cũng như là sang trọng cho căn hộ này. Công nhận cái này thì các khán giả đang theo dõi chương trình sẽ không cảm nhìn được kỹ, không được nhìn kỹ như anh em mình, nhưng mà thực tế khi mà chúng ta đứng đây quan sát bằng mắt thường thì mới thấy rằng là cái họa tiết ở trên giấy dán tường này phải nói rất đẹp. Rất đẹp. Nó có một cái độ sang trọng nhất định và nó tô điểm cho cái căn hộ này. Đấy, thực ra là trước đây thì TLT Home cũng đã xuất hiện một vài lần ở trên chương trình F rồi. Và công trình nào thì cũng nhận được sự đánh giá rất là khách quan, rất là tích cực của khán giả. Đều cho rằng là với cái chi phí hoàn thiện như vậy thì họ đã làm rất là tối ưu rồi. Đúng không? Và bật mí mọi người là trong căn hộ ngày hôm nay chúng ta nhé, là nó có trang bị cả hệ thống cấp khí tươi. Đấy, do vậy là khi mà Khánh Linh bước vào trong này thì ngoài cảm giác nó đẹp, nó sang, nó xịn, nó mịn ra thì nó lại còn rất trong lành nữa. Thấy khỏe liền, đang uống thấy khỏe liền. Đúng không? Đấy, lúc nãy đến là một phần là dạo này Khánh Linh là bị dị ứng thời tiết này. Đấy, do rất nhiều yếu tố tác động đến sức khỏe không được tốt lắm. Nhưng mà khi bước vào trong này anh thấy là em cũng đỡ hơn đấy nhỉ? Cũng đỡ hơn. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm 2 phòng ngủ của căn hộ ngày hôm nay ẩn chứa ở đằng sau cái cánh cửa dấu khuôn này. Cũng rất là hay. Nó là một cái vách ngăn giữa các cái không gian riêng tư với cả cái không gian sinh hoạt chung của căn hộ này. Và đây chính là phòng ngủ master này. Thì trong phòng ngủ master tất nhiên rồi, với một căn hộ 75m2 chúng ta sẽ không thể đòi hỏi được là một cái phần diện tích nó phải thực sự rộng rãi. Tuy nhiên thì theo mình đánh giá là với cái phần diện tích như thế này mà người ta thiết kế vẫn rất là đầy đủ nhá. Như Khánh Linh thấy này, đây là tủ quần áo này, đây là bàn trang điểm này. Rồi giường cũng rất là rộng và ở vách đầu giường cũng sẽ có rất nhiều vật liệu. Đây là gỗ này, da rồi kim loại đan xen với nhau rất là đẹp. Nói chung nó vẫn mang được một cái không khí sang trọng và ấm cúng từ ngoài phòng khách vào trong này, rất liền mạch. Và có một cái điểm là chúng tôi phải dành một lời khen rất lớn dành cho căn hộ ngày hôm nay, đó chính là cái không gian này. Đây chính là cái khoảng view nhìn ra bên ngoài. Đây là một bức tranh thiên nhiên mọi người ạ. Rất tiếc một chút là hơi mù, cho nên là mình không thể chiêm ngưỡng trọn vẹn cái vẻ đẹp của cái khoảng view được. Tuy nhiên thì vào một ngày nào đấy mà trời đẹp chẳng hạn, chúng ta sẽ có thể nhìn trọn vẹn cái khu vực hồ 24,5 hectare này. Không biết là có quý vị khán giả nào đang theo dõi chương trình ngày hôm nay mà cũng đã may mắn cũng như là nhanh tay sở hữu một căn hộ mà có cái khoảng view đẹp như này chưa? Hãy điểm danh ở bên dưới nhé. Mà nếu được thì có thể mời chúng tôi đến để review được không? Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau ngắm nốt phòng ngủ còn lại. Đây chính là phòng ngủ phụ còn lại ở trong căn hộ ngày hôm nay. Và Khánh Linh đây chính là cái cánh cửa dấu khuôn lúc nãy mình vừa giới thiệu với mọi người ấy. Thì cái cánh cửa dấu khuôn ở đây người ta thiết kế, mình phải khét lại một lần nữa là nó rất hợp lý. Vì sao? Vì đằng sau cánh cửa này thì nó là cái không gian riêng tư, còn ở phía ngoài cánh cửa kia thì nó sẽ là những không gian sinh hoạt chung. Và khi mà có cái cánh cửa này ấy, thì nó sẽ tách biệt hai không gian và giúp cho chúng ta có những cái không gian riêng tư mà nó thực sự rất là yên tĩnh để mà nghỉ ngơi. Khi mà nhà chúng ta giả sử mà đang tiếp khách hoặc đang dùng bữa mà chúng ta có nhu cầu đi vào trong toilet, đôi khi là toilet ở ngoài kia sẽ không thể tiện bằng việc là tách riêng ở trong này. Đúng rồi, mọi người thử tưởng tượng một xem, nếu mà cái phòng vệ sinh này đặt ở bên ngoài kia, mình đang ngồi ăn mà mình đi thẳng vào trong thì ngại, nó bất tiện đúng không? Nó rất là không tinh tế tí nào. Có khi mình còn không dám đi vào trong đấy để mình sử dụng toilet. Tuy nhiên nếu như mà đặt đằng sau cánh cửa này đấy, mình đã có một cái lớp đệm ở đây rồi, bước vào trong này xong lại có một cánh cửa này nữa, thế là coi như là thoải mái thao tác ở trong, không sợ gây ảnh hưởng đến những người khác ở xung quanh, đúng không? Thì đấy, phải nói là mặc dù là căn hộ có diện tích không hề rộng rãi, không hề là gọi là kiểu hoành tráng, thế nhưng
với thiết kế thông minh, cách phân chia thông minh, chúng ta vẫn sẽ có một không gian phải nói là nó rất là ý tứ, nó rất riêng tư, nó rất thoải mái, rất là dễ chịu nha. Thôi không dài dòng nữa, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm nốt cái phòng ngủ này. Thì tất nhiên rồi, đây là phòng ngủ phụ cho nên là nó sẽ không có toilet riêng như là phòng ngủ master. Nhưng mà toilet thì cũng rất ở gần đây rồi nhỉ, nên là không vấn đề gì cả. Ngoài ra thì nó vẫn khá là đầy đủ. Đây chúng ta có tủ này, có giấy dán tường này, vẫn có một cái khoảng view đẹp tương đương như cái phòng ngủ bên kia. Phải nói là căn này nhá, xuất sắc luôn. Phòng nào cũng có cửa sổ nhìn ra bên ngoài mà view lại rất là đẹp. Đấy, 75 m², 750 triệu. Nghe thì có thể là như này như kia, nhưng mà sau khi mà trải nghiệm xong cái công trình ngày hôm nay thì mình phải khẳng định mọi người là 750 triệu chi phí hoàn thiện cho căn hộ này là hoàn toàn xứng đáng. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau trải nghiệm một căn hộ với diện tích là 75 m² được thiết kế theo phong cách hiện đại rất là tuyệt vời tại tòa H3 Mastery Waterfront Vinhome Ocean Park 1. Và phải nhắc lại mọi người một lần nữa là căn hộ ngày hôm nay chúng ta có chi phí hoàn thiện 750 triệu đồng. Không biết là Khánh Linh thấy sao với căn hộ ngày hôm nay? Khánh Linh thấy thực sự quá là ngỡ ngàng, bởi vì nếu như anh Duy mà không nói chi phí hoàn thiện thì em nghĩ là đâu đó nó sẽ phải khoảng gấp rưỡi gấp đôi cái con số đó. Nhưng mà với một con số thực sự rất là hợp lý, chúng ta có một căn hộ, lại một lần nữa phải khen là có rất nhiều những giải pháp dành cho một cái diện tích vừa phải này, rồi là đồ nội thất chọn cũng rất là vừa mắt, từng đường nét rất là tinh tế, ánh sáng hài hòa. Thực sự đây sẽ là một cái gợi ý rất là tuyệt vời, rất là lý tưởng dành cho những ai đang sở hữu một căn hộ với một cái diện tích tương tự và cũng một cái ngân sách cũng tương tự nữa. Đúng rồi, thì nếu như mà mọi người mà cũng yêu thích cái phong cách hiện đại, cũng có một căn hộ có diện tích tương tự như này thì đừng ngại ngần, hãy liên hệ trực tiếp tới TLT Home để được tư vấn cũng như là hỗ trợ nhiệt tình nhất có thể nhé. Và chắc chắn là trong thời gian tới thì chúng ta sẽ còn gặp lại nhau với rất nhiều video hay và đặc sắc. Trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký để ủng hộ tin này của chúng tôi nhé. Nhất là như ngày hôm nay là truyền nước vẫn đi dậy thì tội gì mà chúng ta không tặng cho Khánh Linh một like, một chia sẻ với cái tinh thần làm việc như thế này, đúng không? Rất cảm ơn Khánh Linh, cảm ơn mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở trong những chương trình tiếp theo.